Oh my god. iPhone này. Oh, it's made. Là thỏ này bắn sáng không? Nó được ba này. Oh my god. iPhone. Wow. It's made. Bà đẹp không nguyên. Không. Wow. Lagi nak minum. Wow, high card. Hay lôi cái fly. Fake money. Xong rồi. Bây giờ có không? Oh my god. Lên hòm. Masih sama ini. Video. Lại iPhone. iPhone X. Một lần. iPhone này thế nào? Sẵn như là o này. Thôi. Oppo. Cracked các bạn. iPhone X. Liền thân không? iPhone mới kiếm. Wow. Liền hồn. Cái thời mới này. Đây thôi. Có bán con đấy không?